theo trong channel mình rồi lắm. Family. Nhỏ tiếng ơi. Nó mình nhỏ ra Phương. Rồi bố làm việc. Tôi không làm bảo nó lên chứ. Là con nó hay mẹ nó?
ngồi để ăn. Cứ ngồi bên mặt ra đây. Không phải kiểu là ăn ép nha. Cơm này ta phải ăn đòn chứ không cần ăn nhé. Em thấy bạn cứ ăn chưa? Mày ngồi dậy chưa? Không phải ép. Ơi, ở nhà mà còn bò làm gì? Rồi, hút còn nằm như.
lông nào đấy rồi mình gọn nước nhanh đang liên tục nước đi nhanh
đi. Nói nào. Cái cũng phải nói à?
Nhanh lên. Đứng dậy. Mình mất con chưa? Rồi, cầm gọi lên xem đi nào. Hả to? Đứng dậy đi lên. Đứng dậy. Rồi. Rồi hết rồi. Ăn cơm nhẹ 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 đã. Ăn cùng nhau. Ta chịu rồi. Con được không? Đây, cái video tăng tiếng khóc của con mới được. Tăng vậy.
Bố không thấy.